giai thoại về chiếc máy bay Mỹ trở về sau 37 năm mất tích. Nhiều người tin rằng có một chuyến bay rời New York vào năm 1955, hạ cánh xuống sân bay Venezuela năm 1992. Những trái tim vĩ đại trên chuyến bay Mỹ, mỗi thành phố trên thế giới đều gắn liền với những giai thoại nổi tiếng. New York, Mỹ cũng vậy, nơi đây không chỉ sở hữu những tòa nhà chọc trời, phong cảnh đẹp mà còn thu hút khách du lịch bởi sự bí ẩn của những câu chuyện đã được lưu truyền trong nhiều năm. Một trong những sự kiện nổi tiếng nhất là chuyến bay số 914. Cất cánh từ New York đến Miami năm 1955, sau đó, phi hành đoàn và hành khách bất ngờ xuất hiện ở Venezuela năm 1992, không có bằng chứng nào chắc chắn. Nhưng nhiều người Mỹ và khách du lịch vẫn thưởng thức truyền thuyết này. Vào ngày 21 tháng 5 năm 1992, Juan de la Coque đang làm việc trong tháp kiểm soát không lưu tại sân bay Caracas, Venezuela. Như thường lệ, một máy bay DC-4 của Pan America đã hạ cánh tại sân bay và liên lạc với Juan để được hỗ trợ theo network. Khi liên lạc với phi công của chuyến bay này, Juan nhanh chóng nhận ra điều kỳ lạ, máy bay không xuất hiện trên màn hình radar và khi nhìn xuống đường băng, anh thấy nó thật kỳ lạ. Ngoại hình của chiếc máy bay này khá cũ, như thể nó được tạo ra từ hàng chục năm trước. Khi liên lạc với phi công qua điện thoại, Juan biết được một số thông tin cơ bản về chiếc máy bay vừa hạ cánh. Máy bay 914, trên đường từ New York đến Miami, bay trong 2 giờ. Trên máy bay có phi hành đoàn 4 người và 57 hành khách. Câu trả lời khiến người điều khiển không lưu choáng váng. Miami và New York cách Venezuela rất xa, khoảng 1.800 km. Do đó, Juan đã hỏi phi công nếu anh ta bị lạc. Khi nghe cái tên Caracas, thuyền trưởng quay sang nói chuyện với phó cảnh sát Jimmy. Cái quái gì thế này? Sau đó, họ thông báo cho Juan rằng máy bay dự kiến sẽ hạ cánh tại Miami vào 9 giờ 5 ngày 2 tháng 7 năm 1955. Nghe phi công nói, Juan tiếp tục thấy có gì đó không ổn. Ông ngay lập tức thông báo qua đài phát thanh, thuyền trưởng, đây là một sân bay quốc tế ở Caracas, hôm nay là ngày 21 tháng 5 năm 1992. Điều Juan nghe thấy tiếp theo là tiếng thì thầm của thuyền trưởng, ôi Chúa ơi! Khi nhân viên sân bay bắt đầu tiếp cận máy bay từ năm 1955, phi công đã hét lên qua đài phát thanh, không, đừng đến gần. Chúng tôi sắp rời đi. Các tiếp viên mặt đất sau đó kể lại rằng họ nhìn thấy những hành khách ngồi trên máy bay áp mặt vào cửa sổ với đôi mắt tò mò. Sau đó, máy bay cất cánh. Cuộc trò chuyện kỳ lạ giữa người điều khiển không lưu và phi công đã được ghi lại và để trình lên lãnh đạo sân bay. Một cuộc điều tra đã được mở nhưng cuối cùng, mọi vấn đề đều rơi vào ngõ cụt. Cho đến bây giờ, không ai biết máy bay đến từ đâu, liệu nó có thực sự mất tích vào năm 1955 và vượt qua khoảng thời gian đến năm 1992, nhiều người vẫn đặt câu hỏi. Đây là một câu chuyện thần thoại hoặc có thật ở New York. Trên Internet sau đó xuất hiện nhiều câu chuyện khác nhau, với nhiều tiêu đề tò mò về một chiếc máy bay 914 mất tích vào năm 1955. Người ta tin rằng chiếc máy bay này cũng là chiếc xuất hiện trong sân bay năm 1992. Theo Waterfact, lịch đường băng năm 1955 ở New York cũng đề cập đến một chiếc máy bay cất cánh tới Miami. Tuy nhiên, khi điều tra thêm, họ không tìm thấy bằng chứng, bất kỳ hồ sơ nào cho thấy chuyến bay 914 bị mất tích và được tìm thấy sau 37 năm. This missing plane story was first published in May 1985. Câu chuyện máy bay mất tích này được xuất bản lần đầu tiên vào tháng 5 năm 1985 trên tờ Weekly World News và được lặp lại vào năm 1993 và 1999. Tuy nhiên, đây là một tờ báo lá cải ở Hoa Kỳ. Được xuất bản từ năm 1979 đến năm 2007, được coi là bằng chứng của một chiếc máy bay bí ẩn, thực sự là một minh họa của một chiếc máy bay khác.